đầu. Nó làm miếng nước đã. Đúng rồi. Sữa chua nhá. Sữa chua dâu nhá. Sữa chua dâu nhá. Sữa chua dâu nhỉ. Nhem sữa chua dâu bé ơi. Miệng. Miếng. Miếng. Nào, miếng nào. Ngon quá nè. Ngon quá cờ ý. Ngon quá cờ ý. Ngon quá cờ ý. Nào, quay ra đây. Con ngồi thẳng đi vậy. Dây hết cả ra quần áo giờ nè. Dây hết cả ra quần áo giờ. Chú dầu ngon chế nè. Đó. Ố. Nào. Trời lắm. Ngon chê nè. Ngon chê nè. Ủa. Nào con. Cho đừng nhìn camera nè. Nhìn camera. Đây. Ăn thì phải nhìn vào đồ ăn chứ. Nè. Miệng. Và trắng thôi. Ui. Trời lắm cưng ạ. Nào. Con ngồi chẳng nó đàng hoàng đi. Mẹ đút nó cứ bị ra ngoài đi. Gái mẹ ăn gợn cơ mà nhỉ. Quần áo. Gái bên trò thì chết nha. Chú sâu ngon không? Ngon hơn phong bò. Ngon phong bò. Cho hôm qua con ăn phong bò con không chích bằng đúng không? Ê, nhìn lên Maïs. Không, đừng sâu vào chân mẹ bẩn đi cưng. Ơ kìa. Nhìn nhét hết cả ra rồi. Lại vét nè. Hết rồi. Miệng. Con nhìn đây. Nhìn đấy, nhìn. Đừng cố chế, mẹ không mấy được con nè. Ăn nốt miếng vét nè. Đỏ lắm. Hết rồi. Nè, phải làm miệng cho con gái nè. Hết rồi. Hai miệng đã làm chi nữa hết rồi. Mang chiếc. Trắng miệng này. Mẹ ra trắng miệng lấy nước trắng cho mẹ này. Giỏi toá nè. Cho con gái cho giỏi toá nè. Nào, miếng nào. Giỏi toá nè. Giỏi chế nè. Ui giỏi toá. Trời ơi, giỏi chế này. Nè. Trôi, chị đã. Ôi trời, trôi. Con gái trôi ăn trong nếp tre rồi. Con gái trôi giỏi lắm cơ. Con gái Trinh là le Trinh như châu trang nhỉ. Con gái Trinh nhiều.